Bốp tham dự ngày quân lực vịt Ngan cộng hành. Bất hạnh thay, ngày 30 tháng 4 năm 1975, Việt Nam Cộng Hòa bị bức tử. Và chúng ta, những người cựu quân nhân quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã phải lưu vong nơi xứ người. Hơn 50 năm tha hương nơi xứ người. Chào Bách quốc ca Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu. Một cái tay đưa lên, hàng ngàn cái tay đưa lên, hàng vạn cái tay đưa lên, bước xuống đi chúng ta cùng đầu hàng cho nhanh. Giờ phải lo thân thôi, đừng chờ để trong mong chi, chần chừ sẽ không yên thân vì đại ca đã đều bỏ xuống. Quân nhân đâu rồi danh dự quân nhân, thề quyền cái luôn tay cao, quyết đấu tranh tới khi nào đạt thành mong ước. Giờ tới khi thêm nhau, một tay cứ sự co ro, còn là cái quân ba quan, một quân ra những cái nhau đua trà.